Đây là một cái bộ dàn này, có thể nói là mình set up một bộ dàn cho một cái cặp loa Amada, một dòng loa phải nói là nó đang là một phân khúc khá là mềm mại và rất là rẻ luôn. Thì ngày hôm nay em thử cái test cái tiếng mic trên cái dòng loa này cho tất cả các bác được cảm âm được tốt hơn một cái dòng loa này. Và một cái dòng loa mà 1.900.000 là một cặp mà các bác có thể dùng, các bác có thể chơi hát karaoke hoặc các bác có thể dùng nghe nhạc karaoke chơi độc lập thoải mái trên một cái cặp loa này các bác nhé. Thì một cái bộ dàn này để em set up đâu đó nó khoảng trên dưới 10 triệu một tí thôi. Đấy, nếu trên dưới 10 triệu một tí. Ví dụ như các bác mà muốn cái giá nó rẻ hơn dưới 10 triệu thì các bác có thể thay một con vàng khác. Ví dụ như sử dụng một con vàng X3, một con vàng X5 thì cái giá nó đâu đó khoảng 9.800.000. Đấy, còn nếu như bác sử dụng con vàng A3 Plus này thì cả cái bộ dàn này, tổng cái bộ dàn này nó rơi vào khoảng 10.300.000 đồng các bác nhá. Thì em tính một cái cặp loa này là 1.900.000 là một cặp. Một con đẩy 2.4 với công suất của nó sẽ là 400W cho một cây. Và một con vàng Vina A3 Plus, và hiện tại cửa hàng đang bán mức giá là 3 triệu cho một con vàng này. Và một bộ mic Beyer, một bộ mic Beyer đời 790 này, bộ này thì bọn em đang bán mức giá là 2.700.000 cho một bộ này thôi. Đấy, thì tổng cái bộ này loanh quanh nó đâu đó khoảng 10.300.000 cho một bộ này thôi. Một mức giá rất là mềm mại các bác, một mức giá cực kỳ là thấp luôn. Mà các bác có thể có một bộ dàn để các bác chơi trên cái những dịp lễ, những ngày cuối tuần các thứ rất là ok và thoải mái các bác nhé. Đêm đông lo sao, đêm đông nhớ ai, đêm đông cô đơn và ai. Cơn mưa lo sao, cơn mưa nhớ ai, ôi hạt mưa rơi khắp hàng. Em đang nơi đâu, em thương nhớ ai, bao đêm cô đơn mãi em. Mong cho đôi ta bên nhau mãi thôi, cho hạt mưa rơi hết buồn. Tình yêu như cánh chim trời, vụt bay theo giông mãi trôi, để bao thương nhớ âm thầm thiết tha vô bờ. Đêm khuya có thâu hay chăng, lẻ loi tôi đang ngóng trông, thì bay mưa mãi trôi hoài khát khao. Đêm đông lo sao, đêm đông nhớ ai, đêm đông cô đơn vắng ai. Cơn mưa lo sao, cơn mưa nhớ ai, ôi hạt mưa rơi khóc. Em đang nơi đâu, em thương nhớ ai, bao đêm cô đơn vắng em. Mong cho đôi ta bên nhau mãi thôi, cho hạt mưa rơi hết buồn. Tình yêu như cánh chim trời, vụt bay theo gió mãi trôi, để bao thương nhớ âm thầm thiết tha vô bờ. Đèn khuya có thấu hay chăng, lẻ loi tôi đã ngóng trông, thì bay mưa cứ trôi hoài khát khao chờ mong. Chợt nghe như tiếng em cười, cỏ cây như muốn níu chân, nhẹ đàn câu hát ban đầu gió xưa tuyệt vời. Một mai em sẽ quay về, bờ môi mang bao thiết tha, bài ca yên mãi trong lòng sẽ không nhạt phai.
Nếu như các bác thấy video này hay về nghĩa thì cho em xin một like, một nút đăng ký kênh. Nếu các bác muốn mua những cái dòng sản phẩm hay muốn setup một bộ dàn này, các bác liên hệ ngay cho em theo số điện thoại mà em để ở phía dưới màn hình nhé các bác nhé. Em để số điện thoại ở phía dưới màn hình. Cảm ơn tất cả các bác rất là nhiều. Xin chào và hẹn gặp lại các bác.